Nhân duyên vợ chồng, duyên đến là phúc, duyên đi là hết. Phật dạy, đời người chỉ là một chặng ngắn trong hành trình luân hồi vô tận. Kiếp này nối tiếp kiếp khác, người ta gặp nhau bởi chữ duyên và sống cùng nhau là bởi chữ nợ. Có những cặp vợ chồng sống hạnh phúc bên nhau, tưởng như trọn đời. Nhưng rồi một ngày, một trong hai bỗng phải lòng người khác dẫn đến chia tay. Người đời thường trách móc, cho rằng đó là sự phản bội hay trăng hoa. Nhưng sâu xa hơn, đó có thể chỉ là bởi món nợ duyên giữa họ đã trả xong và đã đến lúc phải rời đi. Tình cảm không níu được khi duyên nợ đã dứt. Đến và đi vốn là quy luật của tự nhiên. Chuyện về Phật và con nhện ở miếu Quan Âm. Ngày xưa, có một con nhện tu luyện ngàn năm trong một ngôi miếu cổ. Một hôm, Đức Phật hiện ra và hỏi: trên đời này, điều gì là quý giá nhất? Con nhện trầm ngâm hồi lâu rồi đáp: điều quý giá nhất là những gì con không có được và những gì con đã mất đi. Phật gật đầu rồi rời đi để nhện tiếp tục chiêm nghiệm. Ngàn năm nữa trôi qua, Phật quay lại và hỏi lại câu cũ. Con nhện vẫn giữ nguyên câu trả lời ấy. Lần này Phật bảo nó: hãy tiếp tục tu và tự mình chứng ngộ. Một ngày nọ, con nhện nhìn thấy một giọt sương trong vắt động trên tơ dạ, lấp lánh dưới ánh nắng ban mai. Nó say mê chiêm ngưỡng vẻ đẹp mong manh ấy. Nhưng rồi cơn gió nhẹ thổi qua, cuốn giọt sương rơi mất. Nhện đau đớn, hụt hẫng, cảm thấy một nỗi mất mát không thể gọi tên. Đến lúc đó, nó mới thật sự hiểu, điều quý giá nhất chính là những gì ta từng có nhưng chẳng thể giữ. Phật thấy nhện đang ngộ đạo, bèn hóa độ cho nó được đầu thai làm người. Châu Nhi duyên không trọn, nhện đầu thai thành một tiểu thư khuê cát tên là Châu Nhi. Khi lớn lên, nàng gặp Trạng Nguyên Cam Lộc, người mà nàng tin chắc chính là duyên tiền định của mình từ kiếp trước. Thế nhưng Cam Lộc lại không hề nhớ về tiền duyên ấy, cũng không có tình cảm gì sâu đậm với nàng. Cuối cùng, Cam Lộc được nhà vua ban hôn với công chúa, còn Châu Nhi lại được gả cho thái tử. Trái tim nàng tan nát, bởi giờ đây nàng hiểu, dù kiếp trước có sâu đậm đến đâu, thì duyên phận kiếp này cũng đã định sẵn, và không phải ai từng yêu nhau ở quá khứ cũng có thể ở bên nhau ở hiện tại. Lời Phật dạy dưới ánh trăng khuya. Trong một đêm trăng thanh, trong ngôi chùa cổ tĩnh lặng, có một người đàn ông quỳ trước tượng Phật xin lời khuyên về tình yêu. Anh kể rằng mình đã có vợ con, một người vợ hiền lành, chu đáo, nhưng trái tim anh lại đang hướng về một người phụ nữ khác. Tình cảm ấy mãnh liệt khiến anh bối rối. Con có nên ly hôn để đến với người con đang yêu không, thưa Đức Phật? Phật nhìn anh, ánh mắt từ bi rồi hỏi: con có chắc rằng người phụ nữ ấy sẽ là người cuối cùng và duy nhất trong đời con? Người đàn ông cúi đầu khẽ đáp: con không chắc. Phật mỉm cười: nếu con không còn yêu vợ mình, đó mới là điều tàn nhẫn. Nhưng điều đó cũng không có nghĩa không nên rời bỏ cô ấy một cách vội vã. Ngài đặt trước mặt anh 3 ngọn nến đang cháy rồi nói: hãy cầm lấy một ngọn nến. Anh làm theo. Ngọn nến ấy lập tức trở nên sáng nhất trong mắt anh. Phật lại nói: khi con chỉ tập trung vào một điều, nó sẽ trở nên rực rỡ hơn cả. Nhưng khi con đặt nó trở về chỗ cũ, cả 3 ngọn đều sáng như nhau. Tình yêu cũng vậy. Khi con để tâm đến ai, người đó sẽ trở thành duy nhất trong mắt con. Nhưng đừng quên rằng, tình yêu bền lâu không đến từ cảm xúc nhất thời, mà là từ sự thấu hiểu, sẻ chia và lòng biết ơn.
Người đàn ông ngồi lặng thinh trước tượng Phật. Anh bắt đầu ngộ ra rằng tình yêu đích thực không chỉ là đam mê mãnh liệt hay những xúc cảm mới mẻ, mà là sự bền chặt, đồng hành và thấu hiểu điều mà anh đã từng có cùng người vợ hiền đang lặng lẽ bên mình suốt bao năm qua. Đức Phật mỉm cười hiền hòa và nói: trong tình yêu, có người là duyên, có người là nợ, có người ta chỉ gặp thoáng qua nhưng lại ghi nhớ cả đời, có người đi bên cạnh 5 tháng nhưng ta chưa từng thấy họ là tất cả. Duyên vợ chồng không phải ngẫu nhiên, mà là kết quả của nhân quả, nghiệp lực từ nhiều kiếp trước. Có những đôi vợ chồng đến với nhau như thể được định mệnh sắp đặt sẵn. Tình cảm họ dành cho nhau bền chặt, tựa như đã từng gắn bó, yêu thương qua nhiều kiếp sống. Họ không thể không gặp lại, không thể không ở bên nhau, và cũng không thể rời xa nhau quá lâu. Đó là phước duyên, một loại ân tình được vun đắp, trao gửi và tích lũy qua nhiều đời. Nhưng cũng có những cặp vợ chồng đến với nhau không phải để yêu thương, mà là để vay trả nhau những món nợ xưa, hóa giải những khúc mắc từng tạo ra từ kiếp trước, cùng nhau học bài học của tha thứ, bao dung và buông xả. Và rồi cũng có những mối duyên đến vội vã, yêu nhau sâu đậm, nhưng cuối cùng vẫn phải chia ly, bởi vì duyên chưa đủ, nợ chưa sâu, gặp nhau để học cách rời xa. Một chiếc gương, hai kiếp người. Có một chàng trai trẻ vì bị người yêu từ bỏ để kết hôn với người khác mà đau đớn khôn nguôi. Dù đã từng yêu cô ấy bằng tất cả trái tim, thậm chí sẵn sàng hy sinh cả bản thân, nhưng cô vẫn rời xa anh. Trong cơn tuyệt vọng, anh tìm đến một ngôi chùa trên núi, mong được vị thiền sư khai ngộ. Vị thiền sư chỉ mỉm cười hiền từ và bảo anh ngồi xuống, hướng mắt nhìn vào một tấm gương cổ được đặt trước mặt. Con hãy nhìn thật kỹ, và con sẽ thấy được câu chuyện giữa con và cô gái ấy không phải ở hiện tại, mà ở một kiếp rất xa. Chàng trai chăm chú nhìn, bỗng thấy hiện lên cảnh tượng. Bên vệ đường là thi thể một cô gái trẻ bị bỏ lại trơ trọi. Rất nhiều người đi qua, có người liếc mắt rồi bước vội, không ai dừng lại. Một lúc sau, một chàng trai trẻ khác đi tới. Anh lặng lẽ tháo chiếc áo ngoài, đắp nhẹ lên thi thể ấy rồi rời đi, không nói một lời. Rồi thời gian trôi qua, một người đàn ông xuất hiện. Anh không chỉ che thân cho cô gái bằng áo, mà còn bế thi thể cô ấy về, an táng tử tế, chu đáo. Anh lau mình cho cô, chắp tay cầu nguyện, tiễn đưa như một người thân yêu nhất. Tấm gương khép lại. Thiền sư quay sang, ánh mắt đầy từ bi. Con thấy không? Ở kiếp trước, con là người đi ngang, động lòng thương mà đắp áo cho cô ấy. Đó là cái duyên thoáng qua. Nhưng người đàn ông đưa cô ấy đi, lo hậu sự cho cô ấy, đó là cái nợ sâu hơn. Cô ấy đến với người ấy ở kiếp này là để trả ơn. Còn con đã gieo duyên, nhưng chưa đủ để thành nợ. Chàng trai lúc ấy bật khóc, không phải vì mất cô gái ấy, mà vì anh hiểu ra rằng trong tình yêu, không phải cứ yêu là sẽ có nhau, không phải cứ cố gắng là sẽ giữ được người. Duyên sâu thì ở lại, duyên cạn thì lặng lẽ rời đi. Tất cả đều là sắp đặt của nhân quả. Chúng ta đến bên nhau là phước, chúng ta xa nhau cũng là nhân duyên kết thúc. Điều quý nhất không phải là có nhau mãi mãi, mà là từng có nhau trọn vẹn trong một đoạn đời. Vì vậy, hãy trân trọng người đang bên cạnh mình, vì không ai biết liệu họ có còn xuất hiện ở kiếp sau. Vị thiền sư nhìn sâu vào mắt chàng trai, như muốn soi thấu nỗi đau đang cuộn trào trong lòng anh, rồi ôm tồn nói:
Con và cô gái ấy chỉ có duyên, nhưng không đủ nợ để cùng nhau đi đến cuối con đường. Người cô ấy chọn, ngoài cái duyên, còn mang theo một món nợ ân tình từ kiếp trước, và chính món nợ ấy đã kết nên mối duyên vợ chồng trong kiếp này. Người trẻ y am lặng, như có gì đó chạm sâu vào tầng sâu nhất trong trái tim anh. Dường như có một vùng sáng đang dần được hé lộ sau lớp mây mù dày đặc của cảm xúc. Vị thiền sư tiếp lời: các mối quan hệ trong đời người không chỉ đơn thuần là tình yêu hay cảm xúc nhất thời, mà là sự tiếp nối của nhân quả, duyên nghiệp. Khi duyên không đủ sâu, nợ không còn đậm, thì buông bỏ chính là cách nhẹ nhàng nhất để cả hai được giải thoát. Đừng cố giữ lấy một người không thuộc về mình. Sự chấp trước chỉ khiến tâm con thêm đau khổ. Hãy dùng tình cảm ấy để chuyển hóa thành sự tu dưỡng nội tâm. Rồi một ngày nào đó, con sẽ gặp người thật sự dành trọn vẹn duyên nợ cho mình. Nghe đến đây, nỗi đau trong lòng chàng trai như tan biến dần, nhường chỗ cho một cảm giác an yên. Anh cúi đầu cảm tạ, rời ngôi chùa trong ánh hoàng hôn tĩnh lặng, bỏ lại phía sau những u sầu đã từng tưởng như không thể vượt qua, hướng đến một hành trình mới, hành trình của sự tỉnh thức và hy vọng. Đủ duyên thì gặp, hết nợ thì rời. Vì thế, để trở thành vợ chồng không phải là điều dễ dàng. Đó là sự kết tinh của nhân duyên tích tụ qua bao kiếp sống. Nhưng để sống với nhau trọn đời trong an vui và hạnh phúc lại càng là một thử thách lớn hơn, bởi mọi khoảnh khắc hiện tại đều chịu sự chi phối của nghiệp duyên đã gieo trồng trước đó. Duyên lành mang đến sự đồng hành, thấu hiểu. Nghiệp xấu mang theo thử thách, khổ đau. Nhưng dù là gì đi nữa, mỗi cuộc hôn nhân đều là một bài học mà ta cần học cho chính mình. Người phụ nữ chờ người chồng trong mộng. Tôi từng được nghe một câu chuyện cảm động từ thầy Lê Xuân Nghĩa, một giáo viên tại Mỹ Tho. Đó là chuyện về chị gái của ông, bà Lê Thị Mỹ, sinh năm 1938. Bà Mỹ không quá xinh đẹp, nhưng có nét duyên ngầm khiến không ít người cảm mến. Rất nhiều chàng trai trong vùng và thậm chí từ nơi xa tìm đến, mong được cưới bà làm vợ, nhưng là thay bà luôn từ chối. Gia đình nhiều lần khuyên bà nên lập gia đình, ổn định cuộc sống, nhưng bà vẫn luôn kiên định với một câu nói khiến ai nghe cũng ngạc nhiên: con đã có chồng rồi, con nhất định phải đi tìm anh ấy. Thoạt đầu, mọi người tưởng bà đùa, nhưng đến một buổi tối nọ, trong bữa cơm gia đình, bà nghiêm nghị nói: chồng con đang bị da mỡ khám chí hòa, con phải đi thăm anh ấy. Cả nhà như chết lặng, bàng hoàng, không ai hiểu nổi bà Mỹ đang nói gì. Rồi bà kể về một giấc mơ lặp đi lặp lại, kéo dài suốt nhiều năm. Trong giấc mơ ấy, bà thấy một người đàn ông lạ mặt, dáng cao, hơi gầy, nét mặt thanh tú, đôi lông mày rậm và ánh mắt buồn xa xăm. Trên cổ ông đeo một sợi dây chuyền có chiếc vòng khắc duy nhất một chữ A. Mỗi lần người đàn ông xuất hiện, bà lại nghe thấy một giọng nói vang vọng bên tai: đây là chồng của cô. Bà không thể lý giải vì sao mình lại thấy người đó nhiều lần đến vậy. Nhưng tận sâu trong tiềm thức, bà tin rằng giữa mình và người đàn ông ấy từng có một mối duyên sâu đậm nào đó từ kiếp trước. Và bà chọn chờ đợi, không hứa hẹn, không chắc chắn. Chỉ là niềm tin âm ỉ trong tim, như một ngọn nến không tắt. Câu chuyện ấy đã theo tôi từ thời niên thiếu đến tận hôm nay, và tôi vẫn luôn thầm nghĩ, có những người đến với nhau chỉ vì một ánh nhìn, một phút rung động. Nhưng cũng có những người chờ nhau cả đời vì một lời hứa chưa kịp nói ra từ kiếp trước.
Câu chuyện về bà Lê Thị Mỹ đã khiến cả gia đình ông Lê Xuân Nghĩa không khỏi lo lắng và hoang mang. Những giấc mơ kỳ lạ lặp đi lặp lại như một ám ảnh vô hình khiến bà Mỹ tin chắc rằng người đàn ông xa lạ ấy chính là người chồng mà bà đã đánh mất ở một kiếp nào đó. Dù trong đời thực bà chưa từng gặp ông, chưa từng biết đến cái tên ấy, nhưng trái tim bà lại xác tín một cách lạ kỳ rằng có một sợi dây gắn kết thiêng liêng từ tiền kiếp, một duyên phận chưa được hoàn thành mà bà có trách nhiệm tìm lại trong kiếp này. Thời gian gần đây, những giấc mơ ấy càng trở nên rõ nét và khẩn thiết. Người đàn ông trong mộng, gầy gò, xanh xao, ánh mắt buồn mỏi mệt, cứ hiện lên trong đêm với một giọng nói văng vẳng bên tai: chồng cô đang bị giam tại Khám Chí Hòa, hãy đến thăm anh ấy, nếu không sẽ quá muộn. Tên anh ấy là Phan Thái An. Giấc mơ tái diễn đã thôi thúc bà Mỹ hành động. Bất chấp ánh mắt khó hiểu và sự phản đối từ người thân, bà quyết định lên đường, đi tìm người đàn ông chưa từng quen biết, với niềm tin mãnh liệt vào nhân duyên tiền định. Người em trai hiểu chuyện ngoài lý trí. Giữa bao nhiêu lời can ngăn, chỉ có ông Lê Xuân Nghĩa, người em trai yêu thích nghiên cứu tâm linh và triết lý Đông phương, là người duy nhất đứng về phía bà. Ông không xem những giấc mơ ấy là điên rồ, mà ngược lại nhận thấy sự nhất quán, chân thành và kỳ lạ trong từng chi tiết mà chị gái mình kể. Ông hiểu có những chuyện vượt khỏi giới hạn lý trí, và đôi khi chỉ con tim mới cảm nhận được. Chính ông là người thuyết phục gia đình và đích thân đưa bà Mỹ lên Sài Gòn đến Khám Chí Hòa để tìm gặp người đàn ông bí ẩn trong mộng. Họ tạm trú tại một ngôi nhà người quen trên đường Trương Minh Giảng, chờ ngày được phép thăm trại giam. Trong những ngày đợi, bà Mỹ bồn chồn không yên, cứ như linh cảm được thời gian đang cạn dần. Bà lo lắng, không biết người ấy cần gì, thích gì, nên đã chuẩn bị đủ món, như thể muốn bù đắp cả một kiếp chia lìa. Cuộc gặp gỡ giữa đời thật sau những giấc mơ. Sáng sớm ngày hôm đó, hai chị em chuẩn bị kỹ lưỡng và đến trại giam Khám Chí Hòa. May mắn thay, người quản lý tại đây lại là học trò cũ của ông Nghĩa, nên việc xin phép thăm gặp ông Phan Thái An được hỗ trợ dễ dàng. Chỉ một lúc sau, người đàn ông trong mộng, người mà bà Mỹ thấy suốt bao đêm, bước ra sau hàng rào dây thép, ánh mắt ngỡ ngàng đối diện bà. Cả hai đều sững người. Ông An không hiểu tại sao có người phụ nữ lạ mặt lại xin gặp mình. Còn bà Mỹ, khi nhìn thấy ông, tim như ngừng đập, đôi mắt bà rớm lệ, toàn thân run nhẹ, như gặp lại người thân thiết từ kiếp nào. Sau khi ông Nghĩa kể lại toàn bộ giấc mơ kỳ lạ của chị gái, ông An lặng thinh một lúc lâu, gương mặt xen lẫn xúc động và hoang mang. Bất ngờ, bà Mỹ nhẹ nhàng hỏi: trước khi bị bắt, anh có đeo một sợi dây chuyền chứ? Ông An giật mình. Có. Sao cô biết? Bà Mỹ tiếp tục. Trên sợi dây có một chiếc vòng, ở giữa khắc một chữ A, viết hoa, đúng không? Lần này, ông An lặng người đi. Ánh mắt ngỡ ngàng biến thành xúc động sâu xa. Chuyện bà nói không thể nào là ngẫu nhiên, duyên kỳ ngộ trong cuộc đời đầy bí ẩn. Câu chuyện của bà Mỹ, người phụ nữ mang theo những giấc mơ kỳ lạ, không chỉ khiến ông An chấn động, mà còn khiến ông Nghĩa, người luôn tin vào duyên nghiệp, cũng không giấu nổi xúc động. Ông nói, dù thế nào đi nữa, cuộc gặp gỡ hôm nay chắc chắn là một duyên phận đặc biệt. Anh hãy nhận chút quà chị tôi gửi, như một lời thăm hỏi từ tiền kiếp. Ông An lặng lẽ nhận món quà. Ông kể, mình bị bắt oan
vì liên quan đến một người bạn hoạt động cho cách mạng. Dù bản thân không hề biết gì, nhưng chỉ vì đi cùng vài lần, ông bị hiểu nhầm là cộng sản và bị giam giữ tại đây. Cuộc gặp ngắn ngủi nhưng kỳ lạ ấy đã để lại trong ông An một cảm giác không thể gọi tên, vừa biết ơn vừa xao động. Làm sao có thể lý giải chuyện một người chưa từng quen biết lại bước vào đời mình một cách chân thành và đúng thời khắc như vậy? Một người phụ nữ không hẹn mà đến, một giấc mơ nối dài suốt bao năm, và một cuộc hội ngộ không ai có thể sắp đặt. Cuộc gặp gỡ định mệnh giữa bà Mỹ và ông Phan Thái An tại khám Chí Hòa tưởng chừng là đoạn cuối cho một mối duyên kỳ lạ. Thế nhưng trái tim nhân duyên ấy vẫn còn dang dở, chưa kịp khép lại. 2 tháng sau cuộc hội ngộ ngắn ngủi ấy, bà Mỹ nhận được một tin buốt lòng. Ông An cùng một nhóm tù nhân bị buộc tội là cộng sản đã bị chuyển đến nhà tù Côn Sơn, nơi từng được mệnh danh là địa ngục trần gian. Trên đường di chuyển, ông An đã liều mình tìm cách trốn thoát, mang theo chút hy vọng mong manh cho một ngày đoàn tụ. Nhưng định mệnh lại quá nghiệt ngã. Trong lần vượt ngục ấy, ông không may bị thương nặng và qua đời. Tin dữ ập đến như một cú sét giáng xuống bà Mỹ. Từ đó, bà sống lặng lẽ, u uẩn, như thể một phần tâm hồn đã theo ông mà ra đi. Đôi mắt bà không còn long lanh như xưa, nụ cười cũng dần tắt liệm. Bà chìm trong nỗi tiếc nuối, trong một tình yêu chưa kịp gọi tên, đã phải chia lìa. Một mối tình sâu như kiếp, dở dang như mộng. 6 năm sau, ở tuổi 36, bà Mỹ mới chấp nhận lập gia đình. Nhưng trong sâu thẳm trái tim, bóng hình ông An vẫn vẹn nguyên, như một vết khắc không bao giờ mờ. Dù không thể sánh bước ở kiếp này, bà vẫn tin rằng giữa hai người là một mối duyên từ tiền kiếp, một sự liên kết nhiệm màu vượt khỏi thời gian và không gian. Những giấc mơ kỳ lạ, những chi tiết không thể lý giải, tất cả như một lời nhắc nhở rằng đôi khi duyên nợ không cần bắt đầu bằng lời hứa, mà bằng trái tim đã từng thuộc về nhau ở một kiếp xa xưa. Khi nghe câu chuyện về bà Mỹ, ai nấy đều không khỏi bồi hồi và tiếc nuối. Bởi cuộc đời này đôi khi có những mối duyên do định mệnh sắp đặt nhưng lại không cho trọn vẹn bên nhau. Tình duyên không chỉ là hiện tại mà còn là kết quả của muôn kiếp. Trong một bài giảng của Đức Phật trong Kinh Tăng Chi Bộ Phẩm Xướng Đôi, có ghi lại câu chuyện của gia chủ Nakula và người vợ hiền thục của ông. Khi Đức Phật đến thăm, họ đã hỏi: Bạch Thế Tôn, làm thế nào để vợ chồng chúng con có thể tiếp tục là bạn đời trong những kiếp về sau? Đức Phật mỉm cười từ ái và đáp: nếu hai người cùng có niềm tin chân chính, cùng giữ gìn giới hạnh, cùng chia sẻ lòng bố thí và cùng chung nhau sự hiểu biết, thì trong hiện tại và cả đời sau, hai người sẽ gặp lại, sống bên nhau như vợ chồng. Lời Phật dạy giản dị mà sâu xa. Tình yêu chân chính không chỉ là một cuộc hẹn ở kiếp này, mà là sự vun bồi từ kiếp trước, và cũng là nhân duyên cho kiếp sau. Duyên đến, hãy trân quý; duyên rời, hãy mỉm cười buông tay. Câu chuyện của bà Mỹ và ông An không phải là chuyện cổ tích, cũng chẳng phải huyền thoại. Đó là một mảnh ghép của đời thật, đẹp đẽ, đau thương, nhưng cũng tràn đầy ánh sáng của niềm tin vào luân hồi và nhân quả. Có những mối duyên sâu sắc đến mức dẫu chưa từng sống cùng nhau một ngày, nhưng vẫn khắc ghi suốt đời. Có những cuộc gặp thoáng qua, nhưng đủ để làm thay đổi một kiếp người. Và có những cuộc tình dở dang, nhưng lại là bước nối cho một tình yêu trọn vẹn hơn ở kiếp sau. Lời cảm ơn chân thành từ Tâm An Phật Ngôn. Chúng tôi xin gửi lời tri ân sâu sắc đến quý vị
đã dành thời gian quý báu để theo dõi và ủng hộ kênh Tâm An Phật Ngôn. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Để không bỏ lỡ những video mới nhất, xin quý vị vui lòng đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo. Điều này sẽ giúp quý vị dễ dàng cập nhật những nội dung hữu ích về giáo lý nhà Phật, những bài học sâu sắc về cuộc sống, giúp tâm an, trí sáng và lòng từ bi ngày càng rộng mở. Chúng tôi rất mong tiếp tục nhận được sự yêu thương và đồng hành của quý vị trong những video tiếp theo. Một lần nữa, xin chân thành cảm ơn và kính chúc quý vị luôn an vui, bình an và vạn sự như ý.